thỏ con không vâng lời một hôm thỏ mẹ đi chợ dặn thỏ con ở nhà trong nhà mẹ vừa đi thỏ con đã chạy theo bạn bươm bướm ra ngoài đồng cỏ chơi thỏ con đi mãi xa thật xa đến nỗi quên cả đường về sực nhớ đến mẹ thỏ con ngồi khóc hu hu đúng lúc đó bác gấu đi qua bác hỏi chuyện rồi đưa thỏ con về nhà về đến nhà thỏ con thấy mẹ đang chờ ở cửa thỏ con hối hận khoanh tay xin lỗi mẹ hai mẹ con nhà thỏ cùng cảm ơn bác gấu tốt bụng